萧炎发现所谓的天阶斗技卷轴只是诱杀来犯之敌。了解了前因后果后，众人决定先联手制服斗圣残骸，而众人等待一技开启之时，陷入危机之中。Thời gian qua đi, ở trung tâm của đại điện, Dược lão nơi đó vẫn nhắm chặt hai mắt như trước. Ở phía dưới lúc này chỉ còn mình Tiêu Viêm mà thôi. Quan sát một hồi lâu, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, xem ra thân thể kia quá mức cường đại, mặc dù với năng lực của lão sư vẫn không thể điều khiển nhẹ nhàng được. Tới đây, Tiêu Viêm cười nhẹ, anh ấy định đi ra ngoài thì bất chợt bên ngoài vang lên một tiếng quát lạnh lẽo nói, Tinh Vận Các, giao ra Tiêu Viêm cùng Dược Trần, nếu không hôm nay chúng ta sẽ huyết tẩy nơi này. Nghe vậy, sắc mặt Tiêu Viêm kịch biến, xoay người lại, mang theo ánh mắt lạnh lùng, anh ấy lẩm bẩm quát, hồn điện, rốt cục đã đến rồi sao? Lời Tiêu Viêm vừa dứt, anh ấy cùng tất cả mọi người đã liền thuấn di đi. Đồng thời vào lúc đó, trên đỉnh Tinh Vận Các, tất cả đệ tử lúc này đều đứng bật dậy, dùng ánh mắt kinh nghi, bất định nhìn lên bầu trời xa xăm. Và ngay khi có động tĩnh, Phong Tôn Giả cùng Tiểu Y Tiên và những người khác đã tụ tập đầy đủ, sắc mặt ai nấy đều ngưng trọng nhìn lên không trung. Nhìn về phía xa, Thiên Hỏa Tôn Giả trầm giọng nói, bên ngoài có rất nhiều khí tức cường hãn, xem ra hồn điện muốn diệt sạch Tinh Vận Các. Nghe vậy, Phong Tôn Giả khẽ gật đầu, nhưng sắc mặt vẫn giữ được vẻ bình tĩnh. Ông biết ngày hôm nay sớm muộn cũng sẽ đến. Chậm rãi bước ra, ấn quyết trên tay Phong Tôn Giả biến đổi, bầu trời Tinh Vận Các liền dao động, hư ảnh đám người hồn điện trên chiến thuyền hiện ra. Nhìn thấy một đám người quen thuộc xuất hiện, Phong Tôn Giả lẩm bẩm nói, thế mà lại có đến 3 tên cường giả thiên tôn của hồn điện đến đây, thật sự bọn chúng rất coi trọng chúng ta rồi. Phong các chủ, hiện tại phải làm sao đây? Hồn điện xâm phạm tứ bể, hơn nữa, nhìn thanh thế như vậy thì người đến không yếu. Bây giờ, ngoại trừ liều mạng thì không còn con đường thứ hai để đi nữa, chư vị trưởng lão Tinh Vận Các, ý của mọi người thế nào? Phong các chủ, Tinh Vận Các là nhà của chúng ta, bất kể ai muốn hủy diệt nó, chúng ta sẽ ở đây thề chiến đến cùng. Phong Nhàn ta, ánh mắt không tệ, một khi đã như vậy, chúng ta tử chiến đến cùng, ta muốn xem thử hồn điện có thể làm được gì. Lời của ông vừa dứt thì ở phía đối diện, Trích Tinh lão quỷ thanh âm vang lên nói, Phong Tôn Giả, lão phu khuyên ngươi hãy ngoan ngoãn giao ngươi ra đây, đại trận Tinh Vận hôm nay cũng không thể bảo vệ các ngươi. Nói xong, lão nhỏ giọng nhìn hai người bên cạnh nói, hai vị đồng loạt ra tay phá đại trận, chúng ta không được cho bọn chúng cơ hội chạy thoát. Nghe vậy, Hắc Bạch Thiên Tôn cũng gật đầu, sau đó cả hai đồng thời giơ chưởng lên bóp nghẹt không gian phía dưới, một luồng xoáy như mũi khoan hiện ra. Chỉ trong nháy mắt, nó đã khoan vào đại trận làm không gian bao phủ Tinh Vận Các kia xuất hiện những vết nứt. Tới đây, Phong Tôn Giả nhìn lồng sáng đã dần lâm vào tan vỡ, sắc mặt cũng trầm xuống nói, hai người Hắc Bạch Thiên Tôn để ta đối phó. Chỉ có mình ngài, sao có thể là đối thủ của hai người bọn chúng? Không cần đánh bại chúng, điều chúng ta cần là kéo dài thời gian đợi Dược Trần xuất quan thuận lợi. Lời của ông vừa dứt, Tiêu Viêm cũng thuấn di vừa tới. Thấy vậy, Phong Tôn Giả liền hỏi, người xuất quan rồi sao? Còn Dược Trần đâu? Lão sư còn phải cần thêm thời gian, chúng ta sẽ cùng nhau chiến đấu. Lời vừa dứt, mọi người cũng nhìn đối phương. Sau đó tất cả nhìn nhau rồi bắt đầu chia ra tìm cách đối phó. Mỗi người đều chọn cho mình đối thủ vừa sức nhất. Bàn bạc xong, Tiêu Viêm vung tay lên, 10 khối lỗ liền hiện lên giữa không trung. Sau đó hắn gằn giọng quát, mở đại trận ra, phải phá. Nghe vậy, Phong Tôn Giả cũng gật đầu rồi thay đổi thủ ấn, chiếc lồng ánh sáng trên bầu trời rung nhẹ rồi chậm rãi tán đi. Khi màn chắn vừa biến mất, nhìn Tiêu Viêm, Trích Tinh cười xảo quyệt nói, Tiêu Viêm, hôm nay xem ai có thể cứu được ngươi. Lời hắn vừa dứt, bàn tay liền vung lên quát, toàn bộ nghe lệnh, huyết tẩy Tinh Vận Các. Nói xong, theo cử động của Trích Tinh, hàng loạt bóng đen quỷ dị đã lao xuống đánh thẳng về phía Tinh Vận Các. Đối diện với nó, hàng chục con khôi lỗi cũng liền phóng lên cùng đám tay chân kia va chạm. Tới đây, đám tiên tôn cùng tôn lão của hồn điện cũng hành động. Ngay lập tức, bọn họ lao về phía đám người Tiêu Viêm động thủ. Đối diện với bọn chúng, Phong Tôn Giả dẫn theo cường giả Tinh Vận Các và đồng đội của Tiêu Viêm nhất thời xông lên. Chỉ trong thoáng chốc, cảnh tượng hùng hồn với một trận quyết chiến sống còn cũng liền diễn ra. Đại chiến bùng nổ, khắp nơi vang lên những tiếng va chạm. Giờ khắc đó, bầu trời như rơi vào hỗn loạn, từng đạo thân ảnh không ngừng va vào nhau hết sức quyết liệt, không ít người vừa vào trận chiến cũng mau chóng ngã xuống. Giữa không trung, bầu trời tựa như chấn động, từng vết rách hư không lan tràn, mỗi khi trưởng phong va chạm, kinh khí lại ầm ầm khuếch tán. Có thể nói, tình hình giao chiến giữa hai bên bây giờ đã trở nên hết sức quyết liệt, đấu tôn đại chiến làm không gian xung quanh như bùng nổ. Gần đó, khi Bạch Thiên Tôn cùng Thanh Lâm bắt đầu giao thủ, thì Tiêu Viêm và Trích Tinh lão quỷ cũng tựa như vẫn thạch va chạm dữ tợn với nhau. Thời khắc này, Tiêu Viêm đã đột phá đấu tôn nhị tinh, cộng thêm Thiên Hỏa Tam Huyền biến đệ tam biến hỗ trợ, anh ấy đã thoải mái giao chiến với Trích Tinh. Bởi vậy mà ở giữa không trung, hai bên mạnh mẽ va chạm. Giữa không trung, từng vết rách lan tràn, từng tiếng nổ vang ầm ầm không ngừng vang lên. Vừa chiến, Tiêu Viêm cùng Trích Tinh cũng vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Sau một hồi, những sợi xích từ người Trích Tinh như cũ vẫn không ngừng phóng ra. Còn Tiêu Viêm cầm trọng xích trong tay, anh ấy cũng chẳng ngán, cứ thế nhanh chóng tránh né từng sợi xích đang lao tới. Tiêu Viêm tấn công như vũ bão. Một hồi lâu giao chiến, hai người mới tách nhau ra.
Tới đây, Trích Tinh cười lạnh, sau đó gầm lên bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Chỉ trong nháy mắt, một cái hư ảnh lưỡi hái khổng lồ xuất hiện giữa không trung. Dần dần, lưỡi hái đó ngưng tụ năng lượng ngày càng mạnh mẽ. Phía xa, cảm giác năng lượng đang dần gia tăng, không ít người cũng phải quay đầu lại và nhìn về trận chiến của Tiêu Viêm. Tới đây, Trích Tinh cười lớn, hắn còn đang dương dương tự đắc thì đột nhiên ở phía bên kia Tiêu Viêm thân hình khẽ động. Ngay sau đó, theo bàn tay vận chuyển, cánh tay của Tiêu Viêm bắt đầu lóe lên một luồng ánh sáng màu vàng rực rỡ. Phía đối diện không cảm nhận được năng lượng đang ngưng tụ, Trích Tinh cười nói: "Có thể bỏ mạng dưới Toái Tinh Đao, người nên cảm thấy vinh hạnh đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm vẫn không đáp, bàn tay anh ấy quả cầu màu vàng ngày càng hóa lớn. Sau đó, anh ấy đột nhiên quát: "Đại Thiên, Tạo Hóa Trưởng!" Lời Tiêu Viêm vừa dứt, từ trong quả cầu vàng rực, một cái lỗ đen quỷ dị cũng liền hiện ra. Còn Trích Tinh, lưỡi hái của lão ta cũng đã đánh xuống. Khoảnh khắc hai đoàn công kích va chạm, tưởng chừng như một vụ nổ sẽ xảy ra thì không, lưỡi hái kia vừa bổ tới liền bị hố đen kia dần hút hết vào bên trong. Sau đó, một luồng kinh lực khủng bố mang theo năng lượng kinh người liền hút lấy thân thể Trích Tinh vào bên trong đó. Tới đây, Trích Tinh dù rất cố gắng nỗ lực, thế nhưng lão vẫn không thể chống cự được mà bị lỗ hổng kia hút vào bên trong. Thế nhưng đúng vào lúc thân hình đến cửa lỗ, thanh âm Trích Tinh đột nhiên gào lên quát: "Cửu Thiên Tôn đại nhân, cứu ta!" Lời của hắn vừa dứt, một luồng năng lượng khủng bố từ đâu đã liền ập tới ngăn cản lực hút tới từ Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng. Sau đó, một thân ảnh thần bí xuất hiện quát: "Bị một tên tiểu bối ép đến nông nỗi này, người còn mặt mũi gì trở thành Thiên Tôn hồn điện sao?" Nói xong, thân hình của người kia cũng liền phóng đi. Sau đó, lão liền dùng kinh lực mà đối kháng với Tạo Thiên Tạo Hóa Trưởng, rồi lôi thân thể Trích Tinh ra bên ngoài. Thế nhưng, ngay khi từ trong hố đen kia trở ra, Trích Tinh tứ chi cũng nát bấy. Đáng tiếc, cho dù là như vậy, Tiêu Viêm vẫn chưa tha. Rất nhanh, anh ấy liền phóng về phía trước rồi cầm trọng kích kết liễu sinh mệnh của Trích Tinh lão quỷ, mặc cho cái tên Cửu Thiên Tôn kia đang ở đó. Chứng kiến Tiêu Viêm liều mạng như vậy, thân ảnh kia dừng lại gần giọng nói: "Không hổ là hậu nhân của Tiêu Huyền, huyết mạch vứt đi còn có thể dùng sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm nghi hoặc đáp: "Người nói huyết mạch vứt đi là sao?" "Đợi đến hồn điện sẽ có người giải thích giúp ngươi." Lời của lão vừa dứt, một cỗ hấp lực cũng liền ập tới người Tiêu Viêm, khiến anh ấy phải lập tức lùi lại. Đồng thời, hai cánh sau lưng cũng xuất hiện ngăn cản kinh lực khủng bố đang hút lấy mình. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, thân hình của Cửu Thiên Tôn đột nhiên biến mất. Khi xuất hiện lại, một chưởng đã liền đánh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức phóng ra con Tử Long về phía trước. Tuy nhiên, ngay khi con Tử Long gầm rú rồi lao tới chỗ Cửu Thiên Tôn thì nó đột nhiên khựng lại, chỉ một cái gẩy tay, con Tử Long đã biến mất. Còn một chưởng, nó liền đập thẳng vào người Tiêu Viêm, chấn bay anh ấy vào vách núi. Đến đây, Tinh kia hoanh hoang nói: "Cùng bản tôn đi thôi." Lời vừa dứt, hắn đã thuấn di đi tới, sau đó bàn tay chộp về phía Tiêu Viêm, thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, thân ảnh Dực lão lại từ đâu xuất hiện. Sau đó thân hình lóe lên, ông liền dùng tay đập bay một chưởng của Cửu Thiên Tôn ra xa. Làm xong, thanh âm của ông vang lên quát: "Muốn bắt đệ tử của ta, chỉ bằng vào Cửu Thiên Tôn ngươi thì còn chưa đủ tư cách." Lời vừa dứt, thân thể Dực lão mang theo dáng vẻ phong trần cũng liền chắn người trước Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 142/5 Đấu Phá Thương Khung. Theo dõi tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.